the blame on me. Dale muñequita, abre ahí, and let it rain over me. My body don't lie, mind of my mind. Let it rain over me. I'm rising so high, out of my mind. So let it rain over me. Ay, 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 ay. Let it rain over me. Thôi, có thể nói rằng đã từ lâu lắm rồi tôi mới được chứng kiến một ngày vui, có thể nói rằng rất là trọng đại, khi mà hai người cầm ly rượu nồng và nói với nhau rằng: em ơi, anh ơi, chúng ta thật là hạnh phúc khi được uống rượu với nhau. Một tràng pháo tay sẽ dành cho chú rể và cô dâu được không quý ạ? Chúng ta hãy thay đổi không khí này đi ạ. Vâng, có thể nói rằng niềm vui tình nhân đôi lên, chúng ta hãy đem niềm vui này hòa cùng với nhau ạ. Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn tình cảm của chú rể và cô dâu đã cho chúng tôi chứng kiến giây phút hạnh phúc rất là long trọng này. Kính thưa quý vị, các anh chị thân thiện thân mến, có thể nói rằng công cha thì như núi Thái Sơn, mà nghĩa mẹ thì như nước ở người người biển Đông. Vâng, đúng như vậy. Bởi vì tình cảm của người mẹ luôn luôn đặt ở vị trí hàng đầu, vì người mẹ đã cho con những lời ru ẩu ơ từ khi còn nhỏ. Khi mà chú rể và cô dâu sinh ra và lớn lên cũng qua vòng tay của người mẹ. Thì một lần nữa chúng tôi xin được trân trọng kính mời phần quà đến từ người mẹ của cô dâu, xin được trân trọng kính mời ạ. Sinh kết duyên đôi mình, cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, trao con đầy đà. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta. Bởi vì có thể nói rằng anh ấy vui quá lắm. Cái vòng mà anh ấy trao cho chú rể thì thôi vẫn bên vui nhau quá lắm. Như cầu với chầu, bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới chiếc áo dài, cài nhiều hoa xinh. Mừng em nhé hạnh phúc, mừng anh nhé hạnh phúc, đám cưới mình. Vâng ạ, một lần nữa xin được trân trọng những phần quà của gia đình Hồ Nhà Ngoại ạ. Có thể nói rằng trong giây lát này thì chúng ta hãy trở về trung tâm của sân khấu. Những phần quà của gia đình Hồ Nhà Ngoại ở đâu và chúng ta hãy lên để ghi lại những hình ảnh sắc nét này. Bởi vì có thể nói rằng anh quay camera, anh muốn ghi lại những hình ảnh của gia đình của mình ạ. Đó là một sự đoàn kết và thủy chung ạ. Lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm, thắm duyên nồng mãi bên nhau, cháu con đây. Vâng, xin mời các cháu ở đâu ạ? Cháu Thanh Sơn, cháu Hoài Trang, rượu thơm nồng nào ta uống say. Vâng, có một cái hội được là gọi là hội hóa thủy tinh. Có thể nói rằng đây là bạn của cô dâu cũng nên là hội hóa thủy tinh. Xin được trân trọng mời lên luôn ạ. Qua vừa rồi là đến từ gia đình họ nhà ngoại cũng như là gia đình họ nhà nội. Đây không phải là củ hồi môn, nhưng mà gia đình họ nhà nội, họ nhà ngoại có nhắn qua lời nhắn với tôi rằng là xin được chúc hai con hai cháu bằng ngày này sang năm có một cháu bé ra đời để cho hai gia đình bồng bế. Và bằng ngày này sang năm nữa thì chú rể và cô dâu sẽ xây nhà 3 tầng rưỡi để cho con cái ở cùng nhau đầm ấm và hạnh phúc. Một tràng pháo tay qua những phần quà vừa rồi ạ. Vâng, kính thưa quý vị, hiện nay thì chúng ta hãy đến với chương trình Mừng Hạnh Phúc qua những tiết mục văn nghệ rất là hào hứng đến từ mọi người. Thì hiện nay cho phép tôi xin được trân trọng mà xin được giới thiệu một anh có thể nói rằng tôi chưa quen bao giờ. Xin được trân trọng kính mời anh Đức Thạch ạ. Một tên rất là hay ạ. Xin được trân trọng mời anh sẽ lên sân khấu và cùng đóng góp thật nhiều các khúc ạ. Em xin hát bài Gửi Em Chiếc Nón Bài Thơ.
Vâng, xin cảm ơn anh Đức Thành. Chỉ có một chiếc nón thôi, anh đã gửi chọn tình cảm của anh ở trong chiếc nón đó. Giống như chúng tôi thấy là mọi người con gái, mọi người phụ nữ đang đội chiếc nón bài thơ ở trên đầu ngày hôm nay. Vâng, đúng như vậy. Để tiếp tục chương trình Vui Văn Nghệ cho chú rể và cô dâu ngày hôm nay, một lần nữa xin được trân trọng kính mời một giọng ca đến từ họ nhà gái ạ. Xin được trân trọng mời anh Quốc Hùng ạ, xin gửi tới cho quý vị. Xuân sang tàu lướt sóng đưa tôi thăm Trường Sa, đảo nhỏ yêu thương một thời tuổi trẻ tôi đã qua. Nắng gió phiêu thịt ra những ngày cát mưa, môi đắng môi cười thèm cọng rau dại, màn đêm chớm xa xắn lung linh giữa đại dương, màu xanh quê hương chen giữa phong ba bàng cuồng, đảo vẫn hiên ngang giữa muôn trùng sóng giữa có sự người, đảo mắt sóng vẽ rằng anh yêu em thì như trời xanh yêu nắng vàng, anh yêu em như một bài tình ca hoành tráng, và anh yêu em thì không một lần gian dối. Khúc ca này chị trôi non xanh mênh mang, từng hạt mưa long lanh rơi mùa xuân, và trong ánh mắt anh lấp lánh yêu thương ngàn
cho nói cùng em nhớ thương. Và em đã biết nói tiếng yêu đầu tiên, và em đã biết thương nhớ biết dần hơn. Mùa xuân đã đến bên em trao đủ hôn, và mùa xuân đã trao cho em ánh mắt ai để rồi đắm say, để rồi ngất ngây. Từng trôi non xanh mơn man, mưa long lanh rơi mùa xuân, và trong ánh mắt anh lấp